Kính thưa quý đồng hương, thưa các bạn. Vào mỗi năm, ngày 25 tháng 12 là ngày lễ Giáng sinh và cũng là ngày kỷ niệm ngày thành lập Việt Nam Quốc dân Đảng. 25 tháng 12 năm 1927 cho đến 25 tháng 12 năm 2022. Ngày 25 tháng 12, 2022 kỷ niệm lần thứ 95 ngày thành lập Việt Nam Quốc dân Đảng. Nhắc đến ngày đản sinh của Việt Nam Quốc dân Đảng là nhắc đến tinh thần yêu nước, dấn thân giành độc lập cho dân tộc của giới trẻ Việt Nam thời bấy giờ. Hành động đó đã làm dấy lên, làm tác động tinh thần yêu nước tiềm tàng trong lòng dân. Hành động đó là ngọn đuốc làm bùng cháy ngọn lửa yêu nước bị đè nén từ lâu trong lòng dân. Do đó, Việt Nam Quốc dân Đảng đã kết hợp được nhanh chóng những tầng lớp yêu nước từ khắp mọi nơi trong xã hội Việt Nam. Tại sao chúng ta kỷ niệm ngày đản sinh Việt Nam Quốc dân Đảng? Bởi vì ngày này thuộc về lịch sử Việt Nam. Bởi vì sau 95 năm, giá trị lịch sử và tinh thần này vẫn luôn luôn là thời sự. Gương hy sinh cao cả, sáng ngời đó đã làm nên lịch sử, là một điểm son của dân tộc Việt Nam. Khái niệm dân tộc độc lập, dân quyền tự do, dân sinh hạnh phúc vẫn luôn luôn là giá trị căn bản mà cho tới hôm nay, ngày mai vẫn luôn là thời sự. Cho dù thời thế có đổi thay, nhưng tinh thần dân tộc, lòng yêu nước không hề thay đổi. Chúng ta, các thế hệ sau được thừa hưởng gia tài lịch sử của cha mẹ, ông bà chúng ta để lại. Vinh danh chưa bằng xứng danh. Ngày kỷ niệm để nhắc nhở cho chúng ta rằng chính chúng ta phải viết tiếp những trang sử mới cho chính chúng ta, cho gia đình chúng ta, cho đất nước và dân tộc. Là động cơ để thúc đẩy chúng ta tiếp tục công cuộc đấu tranh giành tự do, dân chủ, tự chủ thật sự cho đất nước, dân tộc. Chúng ta cần làm gì? Trước hiện tại, bối cảnh của Việt Nam trong vòng kèm tỏa của Trung Cộng đối với Việt Nam. Dưới ách thống trị bá quyền của Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam là một tổ chức hèn với giặc, ác với dân, phi chính nghĩa, phản dân tộc, tham quan, bán nước, bè đảng, trục lợi cá nhân. Để thay đổi đất nước, chúng ta cần phải tự ý thức thay đổi và phấn đấu. Đừng chờ đợi và đừng cầu mong. Phải thực tiễn, thực tế, hãy tự làm và đối đầu trước thách thức của lịch sử. Một ngày trôi qua là một ngày mất đi, mỗi người mỗi việc, người nào việc nấy. Việc dù nhỏ không làm không xong, đường dù xa không đi không đến. Hiểu biết, thuyết phục và tin tưởng vào con đường chúng ta đi thì mới có kết quả. Khi chúng ta xác định được tính chính đáng, sự đứng đắn và thật tâm làm thì chắc chắn sẽ có người ủng hộ và tiếp tay với chúng ta. Bởi vì một hành động đứng đắn có lợi ích hơn muôn ngàn lời nói suông. Sự chân chính phải được chứng minh bằng hành động. Xin tạm kết, làm cách mạng Việt Quốc đã làm. Muốn thay đổi phải vào Việt Quốc. Dear compatriots, dear friends, every year, December 25th is Christmas Day, but it is also the anniversary of the founding of the VNQDD Party, December 25th, 1927. December 25th, 2022 celebrates the 95th anniversary of the creation of the VNQDD Party. Remembering the anniversary of the VNQDD is to honor the memory of the patriotism and commitment to independence of Vietnamese youth at that time.
This act revived the flame of long suppressed patriotism in the heart of the population. This is why the VNQDD succeeded in quickly uniting all patriotic classes of the Vietnamese society. Why do we commemorate the creation of the VNQDD party? Because that day is an integral part of Vietnam's history, because after 95 years, the historical and spiritual value of that day is still and even more valid. This noble and shining example of sacrifice has gone down in history and become a highlight of the Vietnamese nation. The concept of an independent, sovereign, democratic, and free nation bringing social stability and quality of life still remains a fundamental value today and tomorrow. We, future generations, benefit from the historical legacy from our parents and ancestors. Remembering is not enough to be worthy of it. This day of commemoration reminds us that precisely we must continue to write new pages of history. For ourselves, for our families, for our country, and for the Vietnamese people. What must we do? Facing the current situation of Vietnam, totally enslaved to China, facing the totalitarian Communist Party of Vietnam, an organization coward with the enemy, cruel with the people, unlawful, anti-national, greedy, and corrupt, motivated by clique and private interest enrichments. To change our country, we must consciously change and fight. Don't wait, don't pray, just stand up and act. Let's be pragmatic, realistic, act, and take up the challenge of history. A day that passes by is a day lost. Each one of us has a mission. We will only achieve results with full knowledge, conviction, and confidence in the path which we follow. Once we have identified the legitimacy, validity, and sincerity of our action, people will come forward to support and help us. Because a good deed is worth more than 1,000 words. Authenticity must be proven by action. To conclude, make the revolution Viet Quốc did. If you want to change, join Viet Quốc, Việt Nam Quốc Dân Đảng. Chers compatriotes, chers amis, tous les ans, le 25 décembre célèbre le jour de Noël, mais c'est aussi l'anniversaire de la fondation du parti Việt Nam Quốc Dân, créé le 25 décembre 1927. Le 25 décembre 2022 célèbre le 95e anniversaire de la création du parti Việt Nam Quốc Dân. Célébrer l'anniversaire de Việt Nam Quốc Dân Đảng, c'est honorer le souvenir du patriotisme et l'engagement pour l'indépendance de la jeunesse vietnamienne de cette époque. Cet acte a ravivé la flamme du patriotisme longtemps réprimée dans le cœur du peuple. Pour cette raison, le Việt Nam Quốc Dân Đảng a réussi à unir rapidement toutes les classes patriotiques de la société vietnamienne. Pourquoi commémorons-nous la création du parti Việt Nam Quốc Dân? Parce que ce jour-là fait partie intégrante de l'histoire du Vietnam. Après 95 ans, la valeur historique et spirituelle de ce jour est toujours et encore plus d'actualité. Cet exemple noble et brillant de sacrifice est entré dans l'histoire et devenu un moment fort de la nation vietnamienne. Le concept d'une nation indépendante, souveraine, libre et démocratique, apportant stabilité sociale et qualité de vie au peuple, demeure toujours une valeur fondamentale aujourd'hui et demain. Nous, les générations futures, bénéficions de l'héritage historique que nos parents et grands-parents nous ont laissé. Commémorer,
ne suffit pas à en être digne. Ce jour de commémoration nous rappelle que précisément, nous devons continuer à écrire de nouvelles pages d'histoire pour nous, nos familles, notre pays et notre peuple. Que devons-nous faire devant la situation actuelle du Vietnam, totalement asservi à la Chine, devant le carcan totalitaire du Parti communiste vietnamien, une organisation lâche avec l'ennemi, cruelle avec le peuple, illégitime, antinationale, avide et corrompue, corporatiste et motivée par l'enrichissement personnel. Pour changer notre pays, nous devons en toute conscience changer et lutter. Ne pas attendre, ne pas prier, mais agir. Soyons pragmatiques, réalistes, agissons et relevons le défi de l'histoire. Un jour qui passe est un jour perdu. À chacun sa mission. Nous n'obtiendrons des résultats qu'avec la connaissance, la conviction et la confiance en la voie que nous poursuivons. Une fois que nous aurons identifié la légitimité, le bien fondé et la sincérité de notre action, des personnes viendront nous apporter leur soutien et leur aide. Car une bonne action est plus utile que 1000 paroles. L'authenticité doit être prouvée par l'action. Pour conclure, faire la révolution, Viet Quoc l'a fait. Si vous voulez le changement, rejoignez Viet Quoc